Năm 2005, ra chơi, con Ngân hay đi ra căng tin mua viên xê cam ăn. Viên xê cam tim tim, trong ô vuông vuông, con Ngân ăn vô nghe thơm cam, lem lem. Con Ngân hay chia hai, chia ba cho con Thanh, con Mai ăn chung. Ba con thì đùa ai ăn viên cam xê lâu hơn. Ai thua mua viên cam xê cho hai con kia ăn. Con Ngân chơi ngu, nhai luôn viên cam xê, nên con Ngân ăn nhanh hơn. Con Ngân thua, tuy thua nhưng con Ngân ăn gian, không mua viên cam xê cho con Thanh, con Mai ăn. Con Thanh, con Mai la lên, đi lên thưa cô. Cô bình con Ngân, do con Ngân con cô. Hai con kia quê, con Ngân lêu lêu hai con kia. Ngọc dụ lệ được bịt mũi, Ngọc chọc lệ chậm chạp, cận nặng độ. Sự thật, lệ học tập được hạng nhị, Ngọc học tập được hạng thập. Ngọc nhục, lệ cặm cụi gặm gặm một bịch mũi. Hạt mũi đẹp đẹp, gọn gọn, lệ chẹp chẹp mũi. Vị mũi ngọt ngọt, mặn mặn. Ngọc nhục lệ dụ học tập, Ngọc chọt lệ. Lệ nhột nhột, lệ bụng chặt bịch mũi. Ngọc chọt mạnh, lệ tuột nhẹ bịch mũi. Ngọc lụm bịch mũi, độn ngập họng. Lệ quạo Ngọc, Ngọc chẹp chẹp một họng mũi. Lệ chọt Ngọc, Ngọc sặc dập mặt. Thằng Thành và thằng Hào thường hùng tiền, cùng lùa sung nhiều màu. Sung nhiều màu giòn giòn, làm thằng Thành và thằng Hào thèm thèm. Thằng Thành hiền, toàn ngồi nhìn sung nhiều màu rồi cười cười. Còn thằng Hào thì lì, nghiền nghiền cha cha sung nhiều màu tay quay. Sung nhiều màu dù còn là sung, dù nghiền tay quay, thì thằng Thành và thằng Hào đều thèm. Thằng Thành vừa dùng sung nhiều màu, vừa làm bài đàng hoàng. Còn thằng Hào thì trùm mên, bò gầm giường, nằm dài, trường đầy nhà. Rồi cầm sung nhiều màu, dồn vào mồm. Sung nhiều màu nằm bưa đầy nhà, vì thằng Hào cầm nồi quơn thằng Hào vòng vòng. Thằng Thành cười, thằng Hào thì ngồi ngoài đường buồn rầu, vừa nè thằng Hào. Lúc trước có thiếu thốn cách mấy cứ thấy thích, thích cái cách mấy đứa lóc nhóc kéo khắp xóm, mấy đứa nhóc đá bóng, mấy bé gái thắt bím tóc cúp bế, chú Tám cắt lúa nướng cá lóc, mấy đứa nhóc hứng khói múa trước khói, thím Chính nấu chuối có chén muối ớt, mấy đứa súng tới chấm chấm quất hết chuối, mấy đứa nhóc tiến tới bắt trốn, đứa núp, đứa kiếm. Tới tối, mấy đứa kéo xuống dưới thêm sáo. Dưới thêm sáo có phát sóng mấy cái mới nhất xuống hóng ké. Thấm thoát, mấy đứa nhóc lớn hết ráo. Mấy đứa nhóc xuất xứ, bóng dáng lúc trước, mất hút hết. Sớm vắng lắm, chán quá, quất hết cốc nước, hết muốn nói.